10 điều cốt lõi tinh hoa kinh dịch, hiểu thấu để cải biến vận mệnh. Thưa quý vị và các bạn, kinh dịch là một tác phẩm kinh điển đầy sâu sắc và lâu đời của nền văn hóa Đông phương. Đây không chỉ là sự kết tinh của trí tuệ hàng nghìn năm, mà còn là cội nguồn tri thức giúp chúng ta hiểu rõ mối liên hệ mật thiết giữa con người và thiên nhiên. Kinh dịch là nền tảng giúp lý giải các hiện tượng từ tự nhiên, quân sự, chính trị đến kinh tế. Đồng thời, nó cung cấp các phương pháp để phân tích nhân mệnh và giải quyết các vấn đề trong cuộc sống. Qua kinh dịch, chúng ta khám phá được sự cân bằng và hài hòa, thúc đẩy sự tiến bộ của bản thân và cả xã hội. Nho gia tôn kinh dịch lên hàng vua của các kinh, thường gọi là quân kinh chí thủ, bao gồm kinh thư, kinh thi, kinh lễ, kinh dịch và kinh xuân thu, gọi tắt là ngũ kinh. Do đó, không quá khi nói rằng kinh dịch là cội nguồn của nền văn minh trí tuệ nhân sinh cao nhất của người Đông phương. Tư tưởng cốt lõi và cảnh giới cao nhất của kinh dịch đó là sự thống nhất giữa con người và tự nhiên, hay nói một cách khác đó là sự hài hòa, cân bằng trong cuộc sống và sự vận hành của trời, con người và đất. Trải qua hàng nghìn năm phát triển của nhân loại, nhưng trí tuệ kinh dịch vẫn luôn mới mẻ và có tính ứng dụng vào cuộc sống đương đại, rất thiết thực và mang tính thời sự. Sau đây, hãy cùng Phong thủy Mai Bùi khám phá 10 điều cốt lõi tinh hoa kinh dịch. Hiểu thấu những điều này sẽ giúp bạn cải biến vận mệnh và mở ra con đường thành tựu nhân sinh một cách thuận lợi và dễ dàng hơn. Điều thứ nhất là thiên mệnh. Như đã nói, tư tưởng cốt lõi, một phương thức phổ quát và là cảnh giới cao nhất của kinh dịch, đó chính là sự thống nhất giữa con người và tự nhiên, hay còn gọi với thuật ngữ là thiên nhân hợp nhất. Tại sao lại như vậy? Bởi trong kinh dịch, quẻ can tượng trưng cho trời, quẻ khôn tượng trưng cho đất, và con người là do trời đất sinh ra. Nhưng khác với vạn vật, con người có bản chất nhân nghĩa, có nguyên tắc của sinh mệnh. Trong đó, xác định con người có sứ mệnh thiêng liêng với đất trời vạn vật. Từ đó mà tạo nên mối quan hệ mật thiết giữa con người và tự nhiên, không thể tách rời. Bởi thế mới nói, thiên địa nhân hợp nhất, còn gọi là thiên nhân nhất thể, là lý tưởng cao nhất của kinh dịch. Như vậy, điều nói là thiên mệnh trong kinh dịch, đó là nói về yếu tố tạo nên mệnh của một người từ khi mới được sinh ra, ví như các yếu tố âm dương ngũ hành, bát tự, giờ, ngày tháng năm sinh, vân vân. Còn được gọi là các yếu tố tiên thiên. Như vậy, mệnh của một người là do trời định sẵn, và các yếu tố di truyền, xuất thân cha mẹ không thể thay đổi. Vạn vật được sinh ra trong tạo hóa từ những vật chất như vàng, bạc, đá quý, cát, sỏi cho đến các loại động vật, vân vân. Mệnh của con người cũng vậy, không có cái nào tốt hay là xấu tuyệt đối, cái nào cũng có lợi ích riêng, chỉ do mỗi người có thể khám phá, khai thác tiềm năng của mình như thế nào mà thôi. Điều thứ hai là hậu vận. Hậu vận, hậu thiên hay là vận là chỉ về hành trình vận động sinh sống của một người từ khi sinh ra cho đến khi chết đi. Như chúng ta đã biết, yếu tố tiên thiên là không thể thay đổi, nhưng vận mệnh là yếu tố có thể can thiệp, tác động và thay đổi thông qua việc rèn luyện, học hỏi, khám phá nhận thức, tu dưỡng của một người. Để cho dễ hiểu, chúng ta có thể lấy ví dụ như sau. Nếu ví mệnh của một người như một chiếc xe, và chiếc xe thì có nhiều loại, chẳng hạn như là xe ô tô, xe máy, xe đạp, vân vân. Và giả sử nhiệm vụ của chiếc xe này là phải đi từ điểm A đến một điểm B nào đó, thì việc đi từ điểm A đến điểm B này của một chiếc xe được ví như là vận. Và như vậy, ta thấy rằng một người được cho là mệnh tốt giống như sở hữu một chiếc xe ô tô, xe gắn máy. Và ngược lại, người có mệnh không tốt là sở hữu chiếc xe đạp. Về mặt lý thuyết thì những người có mệnh tốt thì có thể thực hiện cuộc hành trình với đích nhanh và thuận lợi hơn những người mệnh không tốt. Tuy nhiên, trong thực tế cuộc sống của con người, điều đó nhiều khi lại không phải như vậy. Ví như một người có xuất thân giàu có, nhưng vì ỷ thế lộng quyền, xem nhẹ lời giáo huấn của các bậc tiền nhân, coi thường người khác, không chịu học hành tu dưỡng nhân phẩm, đạo đức, làm nhiều điều ác hại người, cuối cùng cũng tán gia bại sản, thậm chí là dẫn đến cảnh lao ngục, thân bại danh liệt. Ngược lại, người có xuất thân nghèo khó nhưng quyết tâm vươn lên, chịu khó chăm chỉ, ra sức học hành, rèn giũa tinh tấn, tu thân dưỡng tính thì hậu vận lại ấm no đầy đủ.
thậm chí còn có thể vươn cao, có địa vị danh tiếng vang xa trong xã hội. Điều này có lẽ không cần kể ra đây, chúng ta cũng có thể kiểm chứng bằng các điển cố lịch sử hoặc nhìn xung quanh cuộc sống hiện tại cũng có thể thấy. Cho nên đạo lý thiên đạo thổ cần, trời giúp những người chăm chỉ, đã được tương truyền kẻ càn chỉ rõ rằng thiên hành kiện, quân tử dĩ tự cường bất tức. Trời luôn vận hành mạnh mẽ, là người phải bắt chước đức trời mà ra sức phấn đấu không ngừng nghỉ. Cổ nhân cũng có câu, đại phú nhờ mệnh, tiểu phú nhờ cần, tức là giàu to nhờ vào mệnh, giàu nhỏ nhờ vào chăm chỉ. Rõ ràng cũng khẳng định rằng chăm chỉ có thể không giàu to, nhưng nghèo bần vững thì chắc chắn là không ngoài hai chữ biếng nhác. Tự chung lại, đổi vận, điều tiên quyết đầu tiên là phải luôn vươn lên, càng chăm chỉ càng may mắn. Thứ ba là phong thủy. Nguyên nghĩa của hai từ phong thủy được giải thích rằng phong có nghĩa là gió, là hiện tượng không khí chuyển động, và thủy có nghĩa là nước, là dòng nước tượng trưng cho địa thế. Do vậy, khi nhắc đến phong thủy có nghĩa là nói đến địa lý. Khi người ta chọn vùng đất để xây dựng nhà ở, tiến hành phán đoán tổng hợp các điều kiện như các nhân tố khí hậu, địa chất, địa hình, môi trường cảnh quan và các điều cấm kỵ trong xây dựng. Trong lịch sử, phong thủy được sử dụng rộng rãi để định hướng các tòa nhà, thường là các công trình có ý nghĩa về mặt tâm linh như lăng mộ, nhưng cũng có thể là nhà ở và các công trình kiến trúc khác theo một cách tốt lành, tùy thuộc vào phong cách, phong thủy cụ thể đang được sử dụng. Một vị trí tốt có thể được xác định bằng cách tham khảo các đặc điểm địa phương như các vùng nước, các vì sao hoặc la kinh, la bàn. Thuật xem phong thủy là phải dùng sức mạnh con người để cải biến những yếu tố bất lợi bên ngoài, chọn lành bỏ dữ. Xem phong thủy là phát huy tính năng động chủ quan của con người, lựa chọn môi trường bên ngoài phù hợp với hoàn cảnh sống của con người, cải thiện hoàn cảnh bất lợi cho sự sinh tồn của con người. Xem phong thủy là thuyết định mệnh chủ động tích cực, chứ không phải là bị động tiêu cực do con người bình thường tưởng tượng ra. Địa lý, vận mệnh vốn có sở nghiệm, nhưng xoay chuyển càn khôn lại nằm ở cái tâm. Người có đức, có tuệ, có thuật, có trí, nếu có một tấm lòng chính khí thì những lòng tham, u sầu, phiền muộn sẽ dần dần tiêu tan. Đối với cuộc sống luôn giữ thái độ lạc quan, vui vẻ, hòa nhã, quang minh chính đại thì mọi việc sẽ không làm khó con người. Đồng thời luôn nỗ lực vươn lên, chăm chỉ cần cù lao động. Như vậy nhất định có thể vượt qua mọi trở ngại, khó khăn trong cuộc sống, mở ra một tương lai tươi sáng, tốt đẹp hơn. Bởi vậy có thể nói, tâm thái của một người mới là vũ khí quyền năng tối thượng giúp người đó cải biến bối cảnh, hoàn cảnh sống của mình. Như có câu, đời người 10 vần thì 8 đến 9 vần không như ý. Người ta nói rằng trong hành trình sinh tử của mỗi người thì có tới 50% là tinh thần, 25% là trị liệu và nuôi dưỡng, và 25% là ăn uống và sinh hoạt. Do đó, tinh thần, trạng thái tâm lý của một người có vai trò vô cùng quan trọng trong đời sống cũng như phát triển sự nghiệp của một người. Cổ nhân nói, tâm thái tốt có sức mạnh bằng 100 lần phong thủy cũng bởi là vậy. Những người lạc quan và cởi mở sẽ khiến cuộc sống bình thường trở nên thú vị, khiến cuộc sống nặng nề trở nên nhẹ nhàng và sinh động, khiến khoảng thời gian đau khổ trở nên ngọt ngào và quý giá, khiến những điều tầm thường trở nên có ý nghĩa hơn. Cổ nhân tin rằng phong thủy có vai trò rất lớn trong cuộc sống. Tuy nhiên, phong thủy không hề quyết định vận mệnh, bởi vì tác dụng và mục tiêu của phong thủy là đi thay đổi định mệnh, có tác dụng bổ trợ cho định mệnh, làm cho cuộc sống con người càng thoải mái và dễ dàng hơn. Nếu phong thủy tốt sẽ giúp giảm thiểu được tai họa khi vào vận xấu, giúp gia tăng sự thành công và may mắn khi vào vận tốt. Bởi vậy, phát huy hết sức mạnh và công năng của phong thủy, biến phong thủy trở thành một phương tiện giúp chúng ta cải biến vận mệnh theo chiều hướng tốt, tìm lành tránh dữ, chiêu tài mời phúc, tống khứ họa hoạn, thì cần phải kết hợp giữa phong thủy bên ngoài, tức là môi trường xã hội sinh sống, cùng với bên trong của con người, đó là tâm thái, lời ăn tiếng nói, đối nhân xử thế, hành vi giao tiếp, cách ăn mặc, phong cách đi lại, tư thế đứng ngồi, vân vân, một cách thật tốt và hài hòa. Qua đó có thể cải biến được vận mệnh theo chiều hướng tích cực cho mỗi người. Điều thứ tư là tích đức hành thiện. Vận mệnh của mỗi người đều bị khống chế bởi tam tài thiên địa nhân. Phong thủy quả là có một ảnh hưởng nhất định tới con người, như điều chỉnh phong thủy tốt có tác dụng cứu trợ đúng lúc, rét cho áo, đói cho cơm. Nhưng nếu phải thông qua phong thủy để cầu tài phúc,
cầu bình an thì không phải lúc nào cũng linh nghiệm. Theo kinh nghiệm của các chuyên gia phong thủy, cho dù tìm được phong thủy tốt thì còn phải kết hợp với các điều kiện sau đây. Thứ nhất là đời đời hạnh thiện tích đức. Thứ hai là tính cách của người đương sự tốt. Thứ ba là có dương trạch đương vận. Ý nói là phối hợp cả hình và khí. Thứ tư là dùng đến thiên tinh. Ý nói là các sao để chọn ngày, lấy hiệu ứng các vì sao để thúc đẩy địa linh, như vậy mới có thể thực hiện được nguyện vọng. Rõ ràng, con người là hạt nhân giữa đất trời, mọi việc, mọi sự đều xoay quanh con người. Cho nên, yếu tố tiên quyết để quyết định phong thủy có linh nghiệm hay không lại nằm ở con người. Cụ thể là nằm ở phẩm hạnh như chú ý làm nhiều việc thiện, tu thân dưỡng tính sẽ có thể nhận được sự tôn kính của mọi người. Làm việc được quý nhân phù trợ, phú quý an khang. Do vậy, cổ nhân cũng có những đúc kết nói lên tầm trọng yếu của con người trong việc thúc đẩy công năng của phong thủy hay không, như những câu tâm tồn bất thiện, phong thủy vô ích. Tâm còn chưa thiện, phong thủy vô ích. Có đức mặc sức mà ăn. Kinh dịch cũng viết tích thiện chi gia tất hữu dư khánh, tích bất thiện chi gia tất hữu dư ương. Có ý nói là nhà tích chứa nhiều điều thiện tất có dư phúc, nhà tích chứa nhiều ác tất có dư họa. Người xưa nói phúc dĩ phi đức, tích tài bất tích đức, đáo đầu nhất chẳng không. Có nghĩa là phúc phận do đức mà đến, tích tài không tích đức cuối cùng cũng trở về không. Bởi vậy, có thể khẳng định rằng tích đức hành thiện xưa nay luôn là cảnh giới cao nhất để thay đổi vận mệnh con người. Điều thứ 5 là đọc sách. Sách là kho tàng văn hóa, là sự sáng tạo kết tinh của trí tuệ nhân loại, là nguồn kiến thức vô tận và không bao giờ cạn kiệt. Sách là nơi chứa đựng kiến thức về nhiều ngành nghề, về kinh nghiệm sống, về những vấn đề của xã hội, những cảm xúc của tác giả muốn truyền tải đến người đọc. Đọc sách chính là việc học văn hóa, tăng thêm tri thức, là một quá trình học tập suốt đời. Thông qua đọc sách, chúng ta có thể thu hoạch được nhiều tri thức, kết giao bạn bè, mở rộng tầm nhìn và có thể nâng tầm bản thân. Đọc sách là phương thức nhanh chóng và tốt nhất để học hỏi văn hóa của mấy nghìn năm từ cổ chí kim, thu nạp được lượng tri thức rộng lớn và trở thành người có trí tuệ. Nhờ đọc sách, chúng ta có thể thông hiểu được lời răn dạy của các bậc hiền triết xưa, rút ra những bài học, hấp thụ tinh hoa, hình thành những quan niệm đúng đắn cho bản thân. Đọc sách giúp chúng ta mở rộng tầm nhìn, không còn bị giới hạn bởi một góc nhỏ bé của cuộc sống. Cùng với việc không ngừng đọc sách, con người sẽ hút đúc lên một tấm lòng rộng mở, lý tưởng và tín nhiệm cao xa hơn. Cho nên, từ xưa đến nay, việc đọc sách luôn là một phương pháp quan trọng để thay đổi vận mệnh của một người. Thứ 6 là danh tính. Danh tính là họ tên của một người. Cổ nhân cũng tín niệm rằng ý nghĩa của tên gọi mang tầm quan trọng lớn. Người xưa tin rằng cái tên có thể ảnh hưởng đến vận may trong mọi khía cạnh đời sống, từ sức khỏe, tình duyên, tiền tài cho đến học vấn. Bởi vậy cho nên dân gian cũng lưu truyền câu nói: cho con ngàn vàng không bằng dạy con một cái nghề, dạy con một cái nghề không bằng cho con một cái tên. Một số người đặt câu hỏi: làm sao cái tên có thể có tác dụng to lớn như vậy nếu như nó chỉ có vài chữ và không động chạm gì đến thân thể, sự nghiệp, sản phẩm, vân vân. Khi bạn nghe đến từ hỏa, bạn có cảm thấy nóng không? Khi bạn nghe thấy từ băng, bạn có cảm thấy lạnh không? Khi bạn thấy màu đỏ như lửa, bạn có suy nghĩ nóng nực hay không? Và khi bạn nhìn thấy màu xanh như nước, bạn có cảm giác mát lạnh hay không? Những thứ này không ảnh hưởng trực tiếp đến cơ thể con người. Vậy tại sao chúng lại có cảm giác, quan niệm và cảm tưởng? Tên là thông qua âm, nghĩa, hình dạng, số chữ, lấy ra khí của vật chất, hấp thụ sóng vật chất. Sau vô số cách viết, cách gọi, chúng có ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của con người và nhiều vấn đề trong cuộc sống. Lý Trưng Trách, thầy phong thủy nổi tiếng ở Hồng Kông cho biết, tin vào dòng năng lượng và sự cân bằng của thế giới. Cổ nhân đặt tên cho một em bé sau khi cân nhắc kỹ giờ sinh và cung mệnh trong lịch chiêm tinh. Đó chính là ngũ hành kim, mộc, thủy, hỏa, thổ. Cái tên còn phải có âm phát ra dễ nghe, có số nét ký tự tốt, cân bằng giữa các yếu tố. Như vậy, trên lý thuyết, nếu mọi thứ trong cuộc sống sau này không được suôn sẻ, mọi người có thể bổ sung thêm nguyên tố mới vào tên để khắc phục sự thiếu cân bằng.
Mạch Linh Linh cũng là một thầy phong thủy nổi tiếng khác ở Hồng Kông cho biết, nếu thay tên mới sẽ giúp điều chỉnh hào quang của một người sau các biến đổi lớn trong cuộc sống, chẳng hạn như là mất việc làm. Nhưng bà Mạnh cũng khuyến cáo rằng những người muốn thay đổi tên để điều chỉnh toàn bộ tính cách hoặc đạt mục tiêu cũng sẽ thất vọng. Nhiều bậc phụ huynh muốn đổi tên con để chúng có thể học giỏi nhất lớp. Điều này là không khả thi. Tên mới chỉ có thể đưa vận may đi theo một hướng khác, nhưng chắc chắn không thể vượt quá khả năng và tiềm năng của cá nhân đó. Tuy nhiên, mỗi cái tên được đặt đều là sự nuôi dưỡng và chúc phúc của ông bà, cha mẹ dành cho con cháu. Nó tượng trưng cho tình yêu thương của họ. Tôi tin rằng cha mẹ nào cũng sẽ cố gắng hết sức để chọn cho con mình một cái tên hay và ý nghĩa nhất, và con cái của họ cũng nhất định trân trọng ý định đằng sau đó. Bà Mạnh lý giải. Giáo sư Trương Liên, trường Đại học Quốc gia Singapore thì cho lời khuyên, đổi tên không mát gì, nhưng chúng ta cần nhớ, đây chỉ là một hành động tâm linh. Bạn phải nỗ lực để mọi thứ trở nên tốt đẹp hơn. Đúc kết lại, vai trò của tên là vô hình, là tinh tế, biến đổi ngầm và mang lại lợi ích suốt đời. Ở trên bề mặt, một cái tên tốt có ý nghĩa như một bộ quần áo đại diện cho tính cách và đẳng cấp của một người, sẽ có tác dụng khích lệ đối với cuộc đời mỗi người, thậm chí còn có tác dụng dẫn dắt chỉ lối. Ở sâu hơn một chút, một số nhân tố trong họ tên cũng tác động đến vận khí của một người. Dù không phải là yếu tố mạnh nhất, nhưng thành công của một người đều có quy luật và có thể tìm ra. Khoa học dự đoán tên cũng không ngoại lệ, nó giống như một bản đồ quỹ đạo của cuộc đời. Thứ 7 là tướng số. Tướng số có nhiều bộ phận cơ bản như nhân tướng học, thần tướng học, thành tướng học. Nhưng hai con đường nhận biết chủ yếu của thuật tướng số đó chính là hình tướng và tâm tướng. Hình tướng tức là quan sát hình thể bên ngoài như gương mặt, tay chân, nốt ruồi, dáng vẻ, đường chỉ tay, hình dáng, màu sắc, tai, mắt, mũi, miệng, vân vân. Tâm tướng tức là nhận biết cái tâm bên trong biểu hiện ra bên ngoài ở cách cư xử, từ hiện thần thái. Trần Đoàn, ông tổ của thuật tử vi và là chân nhân đắc đạo thời Tống, đã viết trong sách Tâm tướng thiên rằng: hữu tâm vô tướng, tướng tùy tâm sinh; hữu tướng vô tâm, tướng tùy tâm diệt. Có nghĩa là tâm mà không có tướng thì tướng sẽ theo tâm mà sinh ra, có tướng mà không có tâm thì tướng sẽ theo tâm mà mất đi. Điều đó có nghĩa là tướng mạo của một người có thể thay đổi tùy theo tâm nghiện thiện ác. Tâm bất chính thì hình tướng ắt sẽ hiện ra vẻ gian tà. Nhà triết học Đức Arthur Schopenhauer từng nói, vẻ ngoài của một người là bức tranh thể hiện nội tâm của chính họ. Tướng mạo tiết lộ đặc trưng vận mệnh của cuộc đời họ. Vận mệnh như thế nào thì hãy xem tướng mạo có thể biết. Trong chế độ khoa cử thời cổ đại, người thi đỗ phải thông qua bộ lại sát hạch rồi mới được bổ nhiệm làm quan. Mà quy định sát hạch này bao gồm: thứ nhất, thân hình; thứ hai, lời nói; thứ ba, chữ viết; thứ tư là phán đoán. Sát hạch thứ nhất chính là phải yêu cầu có tướng mạo đoan chính đầy đặn. Sau đó mới là các yếu tố về năng lực như khả năng biểu đạt, khả năng viết lách và khả năng phán đoán. Với tiêu chuẩn sát hạch như thế này, đã có nhiều người có tài của Trạng Nguyên nhưng tướng mạo không đạt tiêu chuẩn thì chỉ được bổ nhiệm làm quan ở vùng xa xôi hẻo lánh. Như vậy, tướng mạo có thể ảnh hưởng tới đường công danh, quan lộ. Có thể thấy tướng mạo có vị trí quan trọng trong đời sống. Tướng mạo chính là quá trình trưởng thành của con người. Tâm thái làm người, làm việc, đối nhân xử thế, tất cả đều chuyển hiện trên khuôn mặt, mà vận mệnh cũng vì thế mà thay đổi. Có người đã từng nói, con người có thể có vận xui xẻo nhưng không thể có tướng xui xẻo. Cho dù gặp vận xui xẻo thì cũng phải ăn mặc sạch sẽ, chỉnh tề để người ta trông thấy có cảm giác sạch sẽ và dễ chịu. Như thế, cuộc sống cũng sẽ tươi sáng, mới mẻ. Vận đen cũng sẽ tự nhiên biến chuyển, tiêu tan nhanh chóng và trở nên tốt đẹp hơn. Tâm tốt thì tướng mạo tốt, phú quý đến già. Gương mặt tươi tắn khi cười như hoa xuân nhất định sẽ cảm động lòng người bất kể họ là ai. Một người có diện mạo đẹp, lòng nhân từ thì có vận mệnh tốt, có thể chuyển họa thành phúc. Con người sống trên đời, tướng mạo chính là bản lý lịch của cả cuộc đời. Vận mệnh như thế nào thực ra chính là nằm trong tay của bản thân mình. Cho dù như thế nào thì cũng phải sống đẹp, lòng nhân từ thì tự nhiên tướng mạo sẽ tươi đẹp, vẻ mặt luôn thiện lương thì tự nhiên bình an, thuận buồm xuôi gió. Thứ 8 là kính thần. Trời đất sinh ra muôn Phật và đấng chủ tể gọi là thần.
Scott Litton, nhà nhân loại học định nghĩa rằng thần là hữu thể có năng lực lớn hơn người phàm, nhưng tương tác với con người theo cách tích cực hay tiêu cực, mang con người tới một tầm mức nhận thức mới nằm ngoài những suy nghĩ của cuộc sống phàm trần. Kính thần nghĩa là luôn có tâm kính sợ thần linh, bởi thần linh là tồn tại cao hơn, là tuân theo đạo trời mà bảo hộ nhân loại. Là người nhất định phải có tâm hiếu kính với tổ tiên và thần thánh. Niềm tin là nơi trú ngụ của linh hồn. Đừng tranh cãi về việc có thượng đế hay là linh hồn hay không. Điều đó phụ thuộc vào việc bạn có tôn trọng khái niệm này hay không. Văn hóa thần truyền là văn hóa thần đặt định và truyền dạy cho con người. Cốt yếu là để duy trì những giá trị đạo đức, từ đó bảo vệ được nền văn minh của con người. Khi nhân tâm khinh nhờn, phủ nhận thần, con người sẽ mất đi nguồn gốc của đạo đức, trí tuệ, sức mạnh. Chiến tranh, thiên tai, dịch bệnh ùa đến, nền văn minh sẽ lụi tàn, dân tộc sẽ diệt vong. Chỉ có kính thần, con người mới có trí huệ, phúc báo, biết phân biệt tốt xấu, thiện ác, văn minh nhân loại mới được trường tồn. Văn hóa thờ cúng thần tích, thành hoàng làng, tổ tiên của người Việt chúng ta cũng chính là kính thần. Nhớ đến nguồn cội thần thánh, con rồng cháu tiên của mình, để chúng ta nhìn vào đó, nhìn vào đức của thần linh mà sống sao cho xứng đáng. Thứ 9 là quý nhân. Đời người chúng ta phải tiếp xúc và kết giao với nhiều người, và trong những người ta quen biết và gặp gỡ đó, ắt sẽ có người là quý nhân của ta. Quý nhân có thể là người bạn tốt, người thầy tốt, người hướng dẫn tốt, người phụ tốt, vân vân. Điều mà người ta thường gọi là số có quý nhân phù trợ không nhất thiết cứ phải là người sẽ cho bạn tiền, cho bạn công việc, mà đôi khi họ đến và mang lại cho bạn một cơ hội. Việc thành công hay giàu có phần lớn phụ thuộc vào chính bản thân của mỗi người. Tuy nhiên, không phải ai cũng có số quý nhân phù trợ. Kinh dịch nói rằng đồng thanh tương ứng, đồng ý tương cầu. Âm thanh giống nhau sẽ tạo nên sự cộng hưởng, những hương vị giống nhau sẽ tạo nên sự hòa hợp, hay những sự vật cùng loài sẽ cảm ứng lẫn nhau. Rõ ràng đạo lý muốn nói rằng người nào muốn gặp được quý nhân thì trước tiên bản thân người đó phải tu dưỡng tâm tính thật tốt. Vì như tính cách cần phải khoáng đạt, bao dung rộng mở, tâm hồn luôn vui vẻ lạc quan, tấm lòng thuần hậu chất phác trong sáng sẽ dễ kết giao được với những nhiều người có lương duyên tốt đẹp. Từ đó mà đường đời mở rộng, vận may sung túc, khiến cuộc sống của bạn ngày càng trở nên tốt đẹp và viên mãn hơn. Và cuối cùng, điều thứ 10 là dưỡng sinh. Dưỡng sinh chính là gìn giữ sức khỏe. Rõ ràng ai cũng biết sức khỏe là tài sản vô giá của con người. Trí tuệ kinh dịch cũng được Hoàng đế Nội Kinh, một trong những kỳ thư, tài liệu cổ quan trọng nhất của nền y học cổ truyền Trung Hoa, cũng là một cuốn sách chính về triết lý và lối sống của đạo sĩ, đều xuất phát từ kinh dịch và chủ trương cân bằng khí tạng âm dương và sự thống nhất của con người với tự nhiên. Trong đạo dưỡng sinh, theo Hoàng đế Nội Kinh, hình có nghĩa là hình thể, thân thể của chúng ta. Thần tức là thần thái, bao gồm thất tịnh, vui thích, tức giận, sầu não, nhớ nhung, đau buồn, sợ hãi, lo lắng, tư tưởng, vân vân. Dưỡng sinh là phải khỏe mạnh cả hai phương diện này. Có người cho rằng để giữ gìn sức khỏe có thể nhờ tầm bổ và luyện tập thể thao, nhưng lại quên mất là phải dưỡng thần. Nói một cách khác đi, dưỡng sinh là bao gồm cả dưỡng tâm và dưỡng thân. Trong Hoàng đế Nội Kinh có nhiều chương bàn về dưỡng thân, trong đó có nguyên tắc quan trọng đó là sống đạm bạc, tâm thanh tịnh, vì chỉ như thế mới có được tinh thần an lạc. Hoàng đế Nội Kinh thuật lại chi tiết quá trình cơ thể người già yếu và chỉ ra thất tình lục đục, phóng túng, lao lực làm cơ thể mất quân bình là nguyên nhân chủ yếu gây tăng tốc lão hóa. Qua đó đưa ra nguyên tắc đại khái là mặc ấm phù hợp theo mùa, sống có quy luật, ăn uống điều độ, sáng ăn no, trưa ăn đủ, tối ăn ít và làm việc vừa sức, vân vân. Bất kể là ai, danh phận như thế nào, phú quý hay là sang hèn, thì sức khỏe vẫn là tài sản vô giá, là tối quan trọng, vì nếu không có sức khỏe thì mọi thứ chỉ như mây trôi nước chảy. Còn Hoàng đế Nội Kinh thì cho rằng có đủ hình và thần thì mới có thể tận trung kỳ thiên niên, độ bách tuế lại khứ, có nghĩa là sống hết tuổi trời trăm năm mới đi. Khuyên mọi người hãy khắc chế dục vọng, lòng tham vô đáy để tận hưởng tuổi thọ trời cho. Đây kỳ thực chính là tu luyện để có thể cải biến nhân sinh và thăng hoa trong vận mệnh. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian lắng nghe những chia sẻ về
10 điều cốt lõi tinh hoa trong kinh dịch, thấu hiểu để cải biến vận mệnh. Hy vọng rằng thông qua video này, quý vị sẽ có thêm kiến thức để ứng dụng vào cuộc sống và cải biến vận mệnh của chính mình. Nếu thấy nội dung hay và hữu ích, hãy nhấn nút thích và đăng ký kênh Phong thủy Mai Bùi để không bỏ lỡ những video mới nhất về phong thủy và trí tuệ của nhân. Hãy để lại bình luận, chia sẻ những suy nghĩ của bạn hoặc đặt câu hỏi để chúng ta cùng thảo luận thêm nhé. Xin chúc quý vị và gia đình luôn mạnh khỏe, thành công và bình an trong cuộc sống. Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.